Trung Ban là một chàng trai bẩm sinh đã bị bại liệt đôi chân. Chú Hán và cô con gái Tiểu Nguyệt mặc dù là hàng xóm, thế nhưng họ rất quan tâm và đối xử tốt với anh bạn. Thường ngày anh làm việc tại một văn phòng luật sư, quản lý ở đây là luật sư Giang Thành. Nhiệm vụ của Trung Ban là đánh máy, tổng hợp thông tin cho những vụ kiện. Ngày hôm nọ, luật sư Giang Thành đứng ra giải quyết tranh chấp đất giữa cậu chủ xưởng dầu dừa là Cao Lương và anh em nhà Hùng Mậu. Bọn chúng muốn lấy lại mảnh đất này bởi vì hợp đồng cho thuê đã hết hạn, công xưởng đang làm ăn phát đạt, cho nên Cao Lương không chịu bàn giao đất. Tức giận nhóm người Hùng Mậu bèn dùng đến vũ lực. Bọn chúng cùng giở trò với Tiểu Nguyệt. Luật sư liền gọi chú Hán dẫn người vào trợ giúp. Trong lúc hỗn loạn, chú Hán vô tình đâm chết một người. Nhìn thấy cảnh sát đang ập đến, chú Hán liền bỏ chạy, thế nhưng cũng không thoát được. Căn cứ theo luật pháp của nơi này, giết người là tội bị tử hình, không thể kháng án được nữa. Trước khi chết, chú Hán nhờ anh Trung Ban chăm sóc cô con gái Tiểu Nguyệt. Tuy nhiên với thể trạng của anh Ban làm sao bảo vệ được cho cô gái. Chú Hán mới cởi áo ra và bảo anh Ban hãy sao chép hình xăm sau lưng. Đây là một loại tà thuật của Nam Dượng, nó có thể giúp cho con người khỏe mạnh trong một thời gian nhất định. Sau khi có được hình xăm, Trung Ban trở về nhà cùng với Tiểu Nguyệt. Chú Hán thì đã bị tử hình. Anh Ban mới ngỏ lời cầu hôn Tiểu Nguyệt để tiện bề chăm sóc cho cô gái. Thế nhưng Tiểu Nguyệt lại không đồng ý, bởi vì người cô yêu chính là Cao Lượng, cậu chủ xưởng dầu dừa. Buổi sáng đó, Trung Ban liên tục bị cấp trên quở mắng vì đã chậm trễ trong công việc. Cô đồng nghiệp Thanh Thanh tốt bụng mới đi qua an ủi anh bạn. Tất cả cũng là do anh bị dị tật, cho nên người khác ai cũng xem thường. Tình yêu và công việc đều không được như ý. Trung Ban bèn về nhà lấy ra hình xăm tà thuật và làm theo hướng dẫn trong đó. Đầu tiên là đào một cái hố ngay giữa nhà, sau đó xuống bên dưới thì thầm câu thần chú ấm bà là Sprite Zero Film. Một lúc sau trong hố chảy ra dòng nước đen. Trung Ban trở thành siêu mà nhớ có sức mạnh cường đại. Sáng hôm đó có một phiên tòa xét xử một vụ án cưỡng hiếp. Luật sư Giang Thành đại diện cho nạn nhân là cô gái Xuân Hoa. Trước mặt chánh án và bồi thẩm đoàn, Giang Thành mời bị cáo kể lại chi tiết của sự việc. Anh ta nói rằng đêm đó Xuân Hoa đã say rượu, là hàng xóm của nhau nên bị cáo tốt bụng dìu cô gái vào nhà. Không ngờ Xuân Hoa lại quyến rũ bị cáo, mời gọi anh quan hệ nam nữ. Đôi bên đều là tình nguyện, không thể nào quy cho anh tội cưỡng hiếp. Đến lượt Xuân Hoa thuật lại câu chuyện thì lại khác. Tối hôm đó bị cáo đang say rượu, không kiềm chế được bản thân nên đã theo Xuân Hoa đi vào nhà, sau đó dùng vũ lực cưỡng hiếp cô gái. Xuân Hoa kể lại rất chi tiết quá trình soạt chuối của bị cáo ngay trước mặt mọi người trong phiên tòa. Chính vì vậy ai cũng tin tưởng cô gái đã nói sự thật. Thế là ngày chánh án phán xử bị cáo tội cưỡng hiếp. Ngoài ra còn bồi thường cho nguyên đơn số tiền 200.000 đô. Không ai biết rằng trước đó Xuân Hoa đã gặp riêng luật sư Giang Thành. Chính ông ta đã bày vẽ cho Xuân Hoa kể lại câu chuyện như ban nãy, mục đích là vu oan cho anh bị cáo và chiếm đoạt số tiền bồi thường 200.000 đô. Vô tình Trung Ban đã nghe được câu chuyện này, anh cảm thấy vô cùng tức giận. Công lý đã bị che lấp. Tối hôm đó Xuân Hoa lại tìm một con mồi khác để kiếm tiền bồi thường. Cô ta giả vờ vào trong nhà tắm, đột nhiên có dòng nước đen chảy ra cái bồn. Sau đó mà Nhất ngồi lên bóp cổ giết Xuân Hoa, xem như đây là sự trừng phạt của công lý. Xong việc mà Nhất lập tức chạy về nhà nằm nghỉ, nó trở lại nguyên hình là Trung Ban. Đêm hôm sau có hai tên biến thái rình rập nhà Tiểu Nguyệt làm cho cô gái lo sợ. Hóa ra đó là anh em nhà Hùng Mậu. Bọn chúng dùng vũ lực muốn cưỡng hiếp Tiểu Nguyệt. Đúng lúc này có một vũng nước đen chạy đến, nó hóa thành ma Nhất giết chết thằng đại ca. Hùng Mậu trông thấy mà kinh hãi bỏ chạy. Tiểu Nguyệt đã ngất xỉu nên không hay biết chuyện gì. Sau một đêm thay mặt công lý, Trung Ban cảm thấy mệt mỏi ngủ gật trong giờ làm việc. Cảnh sát thì vẫn không tìm ra được manh mối nào về ma Nhất. Mặc cho Hùng Mậu có nói thế nào thám trưởng cũng không tin. Tối hôm đó Trung Ban đi đến nhà Tiểu Nguyệt để trò chuyện. Ai ngờ cô ta đã hẹn hò với người bạn trai Cao Lượng. Điều này làm cho anh rất đau buồn. Sáng hôm nọ có một cô người mẫu tìm đến Giang Thành để khởi kiện một bác sĩ thẩm mỹ, bởi vì cô ta đã làm cho chị người mẫu bị tổn hại vùng ngực.
Cuộc nói chuyện này được luật sư ghi âm lại tất cả. Ông ta khuyên nhủ chị người mẫu hãy đàm phán, yêu cầu người bác sĩ bồi thường 10.000 độ bởi vì cô ấy có giấy phép hành nghề. Hơn nữa trước khi phẫu thuật, chị người mẫu đã ký vào bản thỏa thuận là không truy cứu trách nhiệm. Thế nên không thể nào kiện được cô bác sĩ. Nghe thấy vậy chị người mẫu đành phải chấp nhận mức bồi thường này mà ra về. Một lúc sau người bác sĩ mới tìm đến đây. Thật ra cô ta không hề có giấy phép hành nghề. Tên luật sư dựa vào điều này ép cô bác sĩ phải bồi thường cho nạn nhân là 200.000 độ. Nếu không sẽ phải đi tù 1 gông. Cô bác sĩ đành phải viết chi phiếu nhờ Giang Thành sắp xếp chuyện này cho êm đẹp. Vậy là hắn ta lời đến 190.000 vô cùng đơn giản và nhẹ nhàng. Đến trưa hôm đó, Trung Ban vào văn phòng tìm luật sư ký văn kiện. Vô tình anh nghe được những chuyện đã lưu trong máy ghi âm. Trên đường trở về nhà, Trung Ban nhìn thấy một cây xăng. Anh liền tưới dầu lên người mình để biến thành siêu ma nhớt. Sau đó thầy mà công lý tìm đến bác sĩ thẩm mỹ giết chết cô gái bởi vì tội hành nghề trái phép. Xong việc mà nhớt liền rời đi. Vô tình một tên đại ca đã nhìn thấy, hắn bèn đuổi theo mà nhớt đi tìm hiểu. Cuối cùng cũng biết được thân phận của hung thủ là Trung Ban. Thế là tên đại ca bèn gọi điện đến tống tiền anh bạn. Nếu không được hắn sẽ nói hết cho cảnh sát bí mật thân phận của Trung Ban. Địa điểm giao dịch là ở bến tàu. Anh bạn hóa thành ma nhớt tìm đến đây. Mặc dù tên đại ca có rất nhiều đàn em phục kích sẵn, thế nhưng không thể làm tổn thương được ma nhớt. Lần lượt từng tên một bị giết chết. Thằng đại ca tham lam cũng chịu chung số phận. Xong chuyện mà nhớt trở về nhà nghỉ ngơi như mọi khi. Vô tình Thanh lúc này lại đến đây thăm anh bạn. Giờ thì cô gái đã biết hết mọi chuyện. Thế nhưng Trung Ban không muốn giết Thanh bởi vì cô là người tốt chưa hề làm chuyện xấu. Thường ngày lại quan tâm đến anh bạn trong công việc. Chiều hôm nọ Thanh tình cờ nghe được cuộc nói chuyện giữa Cao Lương và Giang Thành. Thì ra cuộc hỗn loạn làm cho chú hắn sợ nghĩ gây chết người. Tất cả là do tên luật sư bày ra kịch bản này. Mục đích là để giúp cho Cao Lương xé bỏ bản hợp đồng. Nếu như Hồng Mậu muốn lấy lại mảnh đất thì phải trả tiền công xưởng 3 triệu đô cho Cao Lượng. Đổi lại cậu chủ sẽ giao Tiểu Nguyệt cho Hồng Mậu hưởng lạc. Thành sau đó kể lại hết mọi chuyện cho Trung Ban. Điều này làm cho anh vô cùng phẫn nộ. Bọn gian ác cả gan dám lấy người con gái anh yêu thương ra làm trò tiêu khiển. Hơn nữa còn hãm hại cả chú Hán bị hoàng ức. Anh quyết định sẽ đích thân trừng trị bọn gian ác. Đêm hôm đó Giang Thành và cô thư ký đang ở trong xe, hẹn hò tại nơi vắng vẻ. Mà nhớ biết chuyện lập tức tìm đến. Anh ta chui vào trong giết chết cả hai người. Ngày hôm sau cảnh sát tìm đến phòng luật sư để điều tra. Nhìn thấy Trung Ban bị tật nguyền cho nên không ai nghi ngờ anh ta cả. Lúc này Tiểu Nguyệt nhận được bức thư của Cao Lượng, hẹn cô đến công xưởng để tâm sự. Không ngờ tên Hồng Mậu đã chờ sẵn ở đây. Hắn ta bèn dùng vũ lực cưỡng hiếp cô gái. Tất cả đều là âm mưu của Cao Lượng. Đến khi tỉnh dậy Tiểu Nguyệt mới phát hiện mình đã bị thằng người yêu bán rẻ. Cô gái đạo bộn rồi nghĩ quẩn cầm lấy chiếc móc sắt mà tự tử. Một lát sau Trung Ban tìm đến đây thì đã muộn. Phía này Thành cảm thấy không yên tâm. Bản tính lương thiện cô không muốn Trung Ban tiếp tục giết người. Cô bèn gọi cho Hồng Mậu cảnh báo hắn hãy đề phòng mà nhớ. Ngay lập tức hắn ta tập hợp rất nhiều đàn em bố trí canh gác xung quanh nhà, cả trong lẫn ngoài. Cảnh sát nghe lén cuộc điện thoại cho nên họ đã biết Thành có mối quan hệ với Ma Nhớt. Đến nước này cô gái nên phải nói ra hết sự thật. Mục tiêu của Ma Nhớt chính là Hồng Mậu và Cao Lượng. Khi này có một vũng nước đen tràn vào nhà của Hồng Mậu, sau đó hóa thành Ma Nhớt. Đám đàn em thấy vậy liền cầm mã tấu xông tới chém. Tuy nhiên không ai làm tổn thương được Ma Nhớt. Khi bị chém đứt cánh tay thì nó tự động mọc ra một cái khác. Mặc dù có quân số đông người nhưng cũng không vây hãm được Ma Nhớt. Để tiêu giảm kẻ địch, nó phun ra một chất dịch đen có nhiệt độ rất cao. Thừa lúc Ma Nhớt sơ ý, một tên lao tới chém nát cái đầu. Thế nhưng một giây sau nó lại mọc ra cái khác. Mục tiêu của Ma Nhớt là phải giết chết Hồng Mậu cho bằng được. Dù có chạy đằng trời hắn ta cũng không thoát. Kẻ tiếp theo chính là tên Cao Lượng. Hắn ta đang ở công xưởng có một bệnh. Chính vì vậy Ma Nhớt mới dễ dàng đối phó tên này mà không tốn nhiều sức lực.
Đúng lúc này đám cảnh sát chạy đến, bọn họ bèn nã súng để tiêu diệt mà Nhớt nhưng không thành công. Mỗi khi trúng đạn thì nó hóa thành chất lỏng, sau đó hồi phục lại nguyên trạng. Không may thám trưởng và đồng nghiệp đã bị túm. Tình huống bối rối, Thanh cầm lấy một ngọn đuốc chọc tới, mà Nhớt mà gặp lửa thì thôi rồi lẫm ơi, xin vĩnh biệt cụ. Bộ phim đến đây là hết rồi. Nhớ like và subscribe nhé anh em. Cảm ơn anh em đã quan tâm và theo dõi. Tạm biệt anh em.